Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Truyền thông của Mỹ thì luôn coi Putin là một nhà độc tài xấu xa, bởi người đàn ông này đã khiến cho những công dân của Ukraine đang phải gánh chịu vô vàn những đau khổ xung quanh cuộc xung đột vũ trang đang diễn ra bởi những người Nga. Tất nhiên rồi, nếu bạn là những người Mỹ hay những người châu Âu thì bạn hoàn toàn có thể đồng ý với điều này. Bởi Tổng thống Putin luôn là một nỗi ám ảnh mang cái tên Liên Xô hiện về trong mắt họ mỗi khi nhớ lại. Chứng sợ Nga để rồi chống Nga cũng từ đây mà sinh ra. Tuy nhiên, đã gần một năm chiến sự trôi qua, rất nhiều người đang đặt thêm một câu hỏi nữa. Đó là tại sao các chính trị gia của chúng ta lại đặt lợi ích của Ukraine, lợi ích của Tổng thống Zelensky lên trên lợi ích của những công dân Mỹ? Trên tờ American Thinker, một tạp chí nổi tiếng của Hoa Kỳ, giới tinh hoa của nước Mỹ cũng đang đặt ra những câu hỏi tương tự. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đang phục vụ cho lợi ích của ai? Ông ấy đang phục vụ cho lợi ích của những công dân Ukraine? Có vẻ là không. Hay ông ấy đang phục vụ lợi ích cho những công dân của Mỹ? Cũng không nốt. Ukraine là một cỗ máy rửa tiền. Vì vậy, giới tinh hoa của Hoa Kỳ đặt quốc gia này lên trên lợi ích của những công dân nước họ. Nói một cách chính xác, thì Volodymyr Zelensky chỉ phục vụ cho lợi ích của giới liên minh tinh hoa thuộc top 1% số người siêu giàu trên toàn thể thế giới. Họ bơm tiền không chỉ là hỗ trợ cho Ukraine có thể chiến đấu chống lại những người Nga, mà kể cả sau khi quốc gia này hòa đàm và tiến tới khôi phục lại nền kinh tế cùng đất nước. Nó hoàn toàn tương thích với việc trong mấy ngày gần đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky dự định sẽ tham gia diễn đàn kinh tế thế giới để tìm thêm những đối tác quan hệ chiến lược, các tập đoàn tổng công ty toàn cầu, với hy vọng tiếp tục xin tiền để khôi phục Ukraine sau chiến tranh, dù rằng cuộc chiến vẫn chưa biết đến bao giờ mới có thể kết thúc. Giờ đây, tham nhũng không chỉ diễn ra trong chiến tranh, mà còn sau cả chiến tranh, thậm chí nó đã có từ trước cuộc chiến. Ai cũng biết rằng, miền đông của Ukraine từ lâu đã rất gần gũi với cả những người Nga, không chỉ tính về mặt địa lý mà còn cả về văn hóa. Điều này cũng có thể giải thích là do Stalin bắt đầu tái định cư những người Nga ở khu vực Ukraine để có thể ràng buộc quốc gia này chặt chẽ hơn với cả Liên Xô. Đối với Tổng thống Putin, ông luôn coi miền đông Ukraine thực sự là một phần lãnh thổ của Nga và toàn bộ Ukraine là một vùng đệm được thiết kế để bảo vệ Nga ra khỏi áp lực của phương Tây, điển hình là NATO. Đơn giản là vì Nga của ngày hôm nay không còn là một khối hùng mạnh như Liên Xô của những năm trước nữa. Vì vậy, Tổng thống Putin muốn giữ một khoảng cách biên giới với cả các nước thuộc Liên minh NATO là một điều hoàn toàn có thể hiểu được. Do đó, khi mà chính quyền của Biden và Kiev bắt đầu thực hiện các bước để đưa Ukraine gia nhập NATO, Tổng thống Putin đã coi đây là một mối đe dọa cực kỳ nghiêm trọng đối với cả quốc gia của mình. Nhưng tại sao Biden và Đảng Dân Chủ vẫn làm các bước để có thể khiêu khích được ông ấy? Có lẽ mọi người trong Đảng Cộng Hòa thì đều biết, nhưng Đảng Dân Chủ thì không, rằng Biden có một mối quan hệ tuyệt vời, đơn giản là trên cả tuyệt vời với cả Ukraine. Rốt cuộc thì chính công ty Burisma của Ukraine đã cho Hunter Biden, con trai của Joe Biden, một ghế trong hội đồng quản trị của mình với mức lương 85.000 đô la một tháng. Việc Hunter Biden không biết gì về hoạt động kinh doanh của công ty và không nói được cả tiếng Ukraine hay tiếng Nga dường như cũng chả ảnh hưởng gì tới việc đề bạt ông vào chức vụ trong công ty này. Điều quan trọng là Hunter Biden có một người cha tốt, Joe Biden, lúc đó đang làm phó tổng thống Mỹ. Ông được cho là đã làm mọi cách để có thể ngăn chặn được cuộc điều tra về mối quan hệ tham nhũng giữa Burisma và các nhà nước tổ chức quốc tế. Có thể nói rằng Ukraine sau cuộc đảo chính Maidan năm 2014 đang trở thành một cỗ máy rửa tiền khổng lồ cho giới tài phiệt của phương Tây. Tham nhũng ở Ukraine là có, thậm chí rất nhiều. Đây chẳng phải là một trong những quốc gia có nạn tham nhũng lớn nhất trên thế giới hay sao? Những người dân của Ukraine thì luôn nói rằng vì chơi với cả những người Nga nên bọn họ mới nghèo đói và không ngóc đầu lên được. Từ đó cuộc đảo chính mới được sinh ra. Nhưng rồi bây giờ thì sao? Giàu đâu chưa thấy, chỉ thấy rằng bọn họ lại bị kéo vào một cuộc tham nhũng lớn hơn, thậm chí dẫn tới một cuộc chiến tranh mang tính hủy diệt cho quốc gia bọn họ. Hãy nhớ rằng Ukraine của thời Liên Xô cũ chính là một quốc gia thuộc top đầu về công nghệ, năng lượng cũng như độ giàu có. Để rồi giờ đây thì sao? Quốc gia này trở thành một công cụ tham nhũng cho các chính trị gia cùng giới tài phiệt phương Tây. Nhân việc nói về tham nhũng tài chính ở Ukraine, thì quốc gia này gần đây đang dùng tiền của những người Mỹ tài trợ để đầu tư vào sàn FTX, một sàn giao dịch chuyên cung cấp các sản phẩm liên quan tới tiền điện tử. Mà sàn FTX này thì lại đầu tư vào Đảng Dân Chủ của Mỹ. Rõ ràng một bức tranh toàn cảnh về tham nhũng cũng như rửa tiền đang dần hiện hữu trước mắt chúng ta. Một lần nữa, không có chỗ nào cho lợi ích của những công dân Mỹ trong kế hoạch tài chính thân thiện này để giúp đỡ cho những người dân Ukraine. Nó hoàn toàn tương thích với việc ngay sau khi Nga tấn công Ukraine thì chính phủ của nước Mỹ cũng là Đảng Dân Chủ hiện đang nắm quyền lao ngay vào cuộc xung đột này một cách không cần phải suy nghĩ. Những người Dân Chủ nói rằng Ukraine là một vấn đề cấp bách và quan trọng nhất đối với cả Đảng Dân Chủ, bao gồm cả nước Mỹ vào lúc này. Vâng, họ không nói về việc mở cửa biên giới, họ không nói về các vấn đề virus corona nữa, không lạm phát, không thất nghiệp,
không nói về những sự kiện đáng lo ngại gây hoang mang cho toàn thể nước Mỹ. Không, giờ đây chỉ là Ukraine cần cái nọ, Ukraine cần cái kia. Thậm chí bọn họ còn không đắn đo gì, thông qua ngay lập tức dự luật chi tiêu tới 1,7 nghìn tỷ đô la để có thể hỗ trợ cho Ukraine một cách kịp thời và cần thiết nhất. Một câu hỏi được đặt ra rằng số tiền khổng lồ này đang chi cho Ukraine thì những công dân của Mỹ sẽ được hưởng lợi gì? Không, chẳng gì cả, nó không được chi cho các phúc lợi xã hội ở Mỹ. Thậm chí những công dân của Mỹ còn đang phải còng lưng ra để gánh chịu những khoản lạm phát phát sinh do vấn đề này sinh ra. Vậy ai mới là người được hưởng lợi? Tất nhiên rồi, nó thuộc về những tập đoàn, tổng công ty, giới tài phiệt, số người 1% giàu có nhất trên thế giới. Họ sẽ là những người được sử dụng số tiền này để kiến thiết Ukraine. Tất nhiên kiến thiết bao nhiêu thì cứ nhìn các lũ đế lũ hậu ở Việt Nam kêu gọi đồng bào ủng hộ để giúp đỡ cho các công dân miền Trung thì chúng ta sẽ rõ, chỉ có hơn chứ không kém. Đây rõ ràng là lợi ích của những công dân Mỹ đang bị chính phủ của bọn họ tước đi. Hãy thử nghĩ xem, số tiền 1.700 tỷ đô la này không hề được dùng để giải quyết các vấn đề bên trong chính nước Mỹ, mà nó lại được dùng để phục vụ cho lợi ích của một quốc gia khác. Thế đấy, vậy mà rất nhiều các anh em có ca có ly nhưng không có nước lại vô cùng ủng hộ Ukraine. Họ không hề biết rằng những lợi ích, tiền thuế của bản thân bọn họ đang bị chính phủ của nước họ mang đi cấp cho những kẻ khác. Lạm phát, phở tăng giá thì bọn họ hưởng, trong khi tiền thì chảy vào túi Zelensky cùng giới tài phiệt của phương Tây. Cũng phải thôi, nếu có thông minh thì đã không để mất nước. Vậy nên bây giờ, nếu có tầm nhìn thì đã không chọn phe. Tôi nói thật đấy, không đùa đâu. Lợi ích của những anh em Cali, bao gồm cả về đất đai, tài chính, đang có nguy cơ bị đe dọa vô cùng lớn. Rất có khả năng, sau khi chiến sự giữa Nga và Ukraine kết thúc, sẽ có một cuộc di cư lớn những người dân Ukraine tới khu vực Cali này. Nỗi lo mất nước lại thêm một lần nữa được hiện hữu. Còn về vấn đề tài chính cũng có nghĩa là tiền trong túi các bạn. Dự luật hỗ trợ 1.700 tỷ đô của chính phủ Hoa Kỳ cho Ukraine, nó đang ở đâu ư? Hãy hỏi Tổng thống Volodymyr Zelensky, chẳng phải là ông ấy đang chuẩn bị tham dự một cuộc họp vào tháng Giêng của Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos để đàm phán với người đứng đầu BlackRock là Larry Fink về công việc xây dựng lại sau kết thúc chiến sự của Nga ở Ukraine. Cho bạn nào chưa biết, BlackRock là một tập đoàn quản lý đầu tư toàn cầu của Mỹ có trụ sở tại thành phố New York. Nó là một công ty quản lý rủi ro, mua bán nợ. BlackRock là một nhà quản lý tài sản lớn nhất trên thế giới, với số tài sản đang quản lý lên tới 6,84 nghìn tỷ đô la tính tới tháng 6 năm 2019. Chà, sau khi tất cả những người dân Mỹ dùng số tiền thuế của mình để tài trợ cho cuộc xung đột này, thì Zelensky lại mang số tiền đó trao cho một công ty tài chính toàn cầu. Tất nhiên rồi, nó vẫn thuộc về Mỹ, nhưng chắc chắn nó sẽ không phục vụ cho lợi ích của những công dân Hoa Kỳ, mà công ty này sẽ phục vụ lợi ích cho số 1% những người giàu có nhất trên thế giới. Rõ ràng, từ tất cả các dữ liệu trên, chúng ta thấy rằng cuộc chiến này không phải tự nhiên mà sinh ra, nó là một quá trình được cả hai bên, Nga và Mỹ, lên kế hoạch cẩn thận. Những người Nga biết rằng mình cần phải làm gì và có thể làm được bao nhiêu, mình có lợi ích gì trong đó nếu tấn công Ukraine. Còn những người Mỹ, tất nhiên rồi, họ cũng có lợi ích như thế nào từ trước khi chiến sự xảy ra, sau khi chiến sự xảy ra và cả tương lai khi mà chiến sự này kết thúc. Tất cả đều không thoát được hai từ lợi ích, chỉ là lợi ích đó cho quốc gia hay cá nhân mà thôi. Nếu bỏ qua các vấn đề lợi ích thì bây giờ việc khó khăn nhất trong hòa đàm đó là việc NATO không hề tin tưởng vào Moscow và những người Nga cũng không có lý do gì để mà tin tưởng vào NATO cả. Trên tờ The American cũng có nhận định tương tự. Họ cho rằng Putin có mọi lý do để nghi ngờ những tuyên bố của Ukraine và những người ủng hộ Ukraine trong số các quốc gia thuộc NATO vì bọn họ đã quá nhiều lần lừa dối ông ấy. Đây mới chính là một trong những nguyên nhân chính gây ra trở ngại trong các cuộc đàm phán hòa bình trong tương lai. Trong khi các chính phủ tới từ phương Tây từ chối mọi trách nhiệm của bọn họ về các chính sách mà bọn họ gây ra, bọn họ cư xử như thể họ đang đổ lỗi hoàn toàn mọi việc cho Moscow về hành động tấn công Ukraine, thì phương Tây lại tự lừa dối hoặc cố tình lờ đi việc bọn họ đã hứa với giới lãnh đạo của Liên Xô cũng như Nga với nhiều đảm bảo rằng NATO sẽ không mở rộng về phía đông. Nhưng bọn họ vẫn làm. Sự lừa dối này còn thêm vào thói đạo đức giả. Washington chẳng phải đã dành hẳn 200 năm để tuyên bố linh thiêng về học thuyết Monroe. Học thuyết này nhằm kêu gọi gia tăng tầm ảnh hưởng của Mỹ trên toàn thể thế giới. Nhưng ngay khi Tổng thống Putin bắt đầu làm những công việc tương tự với cả nước Nga, thì các đồng minh của NATO lại sợ hãi sự bành trướng này và chỉ trích ông ấy như là một kẻ độc tài. Đây rõ ràng là một tiêu chuẩn kép. Bọn họ chỉ muốn áp đặt thế giới theo tư tưởng của bọn họ, còn theo tư tưởng của những người Nga thì thôi quên đi. Tất cả bọn họ có thể nói rằng Nga tấn công vào Ukraine là sai trái, là xâm lược. Bọn họ muốn dừng ngay lại chuyện này, kêu gọi những cuộc đàm phán hòa bình. Tuy nhiên, một nền hòa bình ổn định phải được thỏa mãn những lo ngại an ninh tối thiểu của cả hai bên. Việc NATO không tôn trọng làn ranh đỏ của Moscow sẽ chỉ kéo dài thêm cuộc xung đột này. Bất kỳ nỗ lực nào của phương Tây nhằm đánh bại, làm nhục, thậm chí để chia cắt nước Nga đều có nguy cơ kích động Armageddon, có nghĩa là cuộc chiến hạt nhân.
Cuộc chiến tranh này càng kéo dài chỉ càng làm cho Ukraine thêm bất lợi. Tổng thống Putin sẽ càng sử dụng các nguồn dự trữ và kho vũ khí của mình để gia tăng thêm áp lực. Điều này đồng nghĩa với việc gây thêm thương vong và hủy diệt đất nước Ukraine. Sẽ thật là ngu ngốc khi khăng khăng rằng Kiev có thể đánh bại bước tiến của những người Nga ở Ukraine. Việc giữ lại các phần lãnh thổ chưa mất cũng đã là khó rồi, chứ trông mong gì đến việc chiếm lại những phần lãnh thổ đã mất. Cuộc chiến tranh tiêu hao này gây ra thiệt hại to lớn chủ yếu là cho Ukraine và phương Tây. Những công dân của quốc gia này là nạn nhân chính. Nền kinh tế của Ukraine thì sụp đổ, các thành phố thì bị đánh bom, lãnh thổ thì đang bị chiếm giữ, hàng triệu người phải rời bỏ ngôi nhà của mình để xin tị nạn. Tổn thất của Ukraine tính theo tất cả các chi phí là rất lớn, và những người dân thường chịu thiệt hại nhiều nhất. Ngay cả khi Ukraine chiến thắng thì những chi phí này có thể giết chết những người dân bằng những khoản nợ nhiều đời nhiều kiếp. Vì vậy, cuộc chiến này ngày càng kéo dài thì chi phí những người dân phải chịu đựng tương lai sẽ càng thêm đau khổ hơn. Vì vậy, việc tìm kiếm hòa bình ngay bây giờ là tốt nhất cho những công dân của Ukraine. Đây chắc chắn là những điều mà công dân Ukraine mong muốn. Nhưng nó có phải là điều mà Nga cũng như NATO mong muốn hay không thì còn phải xét thêm nhiều yếu tố. Một nền hòa bình ổn định, lâu dài đòi hỏi cần phải có một bên thất bại. Nếu Nga và Ukraine đạt được một thỏa thuận ngừng bắn mà không có một bên thất bại thì chưa chắc đã giải quyết được vấn đề. Lúc này, bất cứ khi nào mà muốn có xung đột thì những người Mỹ chỉ cần hà một hơi thở phía sau Ukraine là cuộc chiến này sẽ lại được tiếp diễn. Vì vậy, rất khó để có thể thiết lập được một nền hòa bình lâu dài giữa Nga và Ukraine nếu không có một bên thất bại. Cuộc xung đột này đang có kịch bản gần giống như việc Israel chiến đấu với cả Palestine. Phương Tây có thể coi Ukraine trở thành một kiểu Israel của châu Âu, dù rằng nó vô cùng khập khiễng. Nga không phải là Palestine. Nó chỉ giống về mặt hình thức, có nghĩa là Israel và Palestine luôn leo thang căng thẳng với nhau. Vấn đề là những người Nga có muốn tiếp tục leo thang căng thẳng hay không, hay họ muốn chấm dứt hoàn toàn bằng một chiến thắng toàn diện trước những người Ukraine. Hòa đàm là điều chắc chắn sẽ xảy ra trong tương lai, chỉ còn là thời gian khi mà cả hai đều muốn chiến thắng trên chiến trường để có thể có lợi ích tốt nhất trên bàn đàm phán. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.